Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu bạn về cái mạch khuếch đại âm thanh 2.1, tổng công suất là 20W, nghĩa là công suất mỗi kênh LED ray là 5W cộng 5W, công suất kênh bass cây sắt là 10W. Thì cái mạch này thích hợp cho bạn chế các dòng loa mini, dòng loa di động đó. Bạn có thể kết hợp với mạch giải mã MP3 để tạo loa MP3 hoặc là các mạch nhận Bluetooth để tạo thành loa Bluetooth. Thì cái mạch này nó hay ở cái là nó nhỏ và nó có cái kênh sắt tạo âm thanh trầm, nó rất là ấm, rất là mạnh. Thì cái mạch này nó sử dụng nguồn 5V và 5V. Bạn có thể sử dụng pin sạc hoặc là bạn sử dụng qua adapter thì 5V là dòng 2A. Đây nó có cái jack micro USB đây để bạn cắm điện có thể sạc cho cái pin sạc. Đây là những cái jack mà out ra loa. Đây là hai cái jack out ra loa LED ray. Bạn quan sát thấy out ra loa LED ray. Cái này là out ra loa sắt loa bass đây. Còn này là jack 3 pin audio input. Đây là jack 3.5 input. Đây là cái biến trở chỉnh bass, chỉnh sắt đây. Còn đây là biến trở tổng, volume tổng, kết hợp với công tắc on off luôn. Bạn thấy cái mạch này nó sử dụng phải các linh kiện dán, IC dán, tụ dán, trở dán. Các bạn thấy mạch rất là nhiều. Giá thì cũng phải chăng trong tầm giá khoảng 100.000, hơn 100.000 thôi. Thì cái mạch này để xài chuẩn thì bạn có thể xài cái loa vệ tinh là khoảng 3 inch 7.5 cm đổ lại. Cái loa sắt là khoảng 4 inch 1 tấc 10 cm đó. Còn bây giờ mình sẽ test cho bạn thì mình có sẵn cái loa sắt, loa bass 16 này thì mình sẽ dùng cái loa này mình test luôn. Đây, cái loa vệ tinh mình có sẵn rồi. Cái loa vệ tinh của mình thì nó khoảng 2 inch. Loa vệ tinh mình nó khoảng 2 inch. Đó. Mình sẽ test cho bạn nghe âm thanh của cái mạch này. Mình sử dụng nguồn âm thanh từ TV. Và mình sử dụng nguồn điện từ adapter, nói chung là dòng lớn hơn là 2A thì nó sẽ đẩy được hết được công suất. Người dân quê tôi sống chăng đã bao đời dầm mưa dài nắng, đổi lấy chén con thơm ngon như sữa mẹ mát ngọt đời con. Sông quê tôi đổ về ba ngã, cây trái ngọt uống dòng phù sa. Đường qua trường khánh có người băng qua, tôi chế tùa nghe úa tá lư thia. Về đại tâm thăm người bạn Khmer, nghe hát dù kê già điệu múa lâm thôn. Sốt sơ bái ở bòn, tâu na ở bòn, tâu na ở bòn. Về đây quê hương sống trăng, lũy tre làm hạt dừa rơm bông. Dù đi bốn biển năm châu, xa quê rồi mới hiểu lòng đau.
về đại tâm thăm người bạn Khmer, nghe hát dù cây già đều múa lâm thôn. Sóc sơ bay ở bòn tàu na ở bòn tàu na ở bòn ơi. Đó là mình vừa test cho bạn nghe cái âm thanh của cái mạch khuếch đại 2.1 này. Thì nhưng mà mình test mình thấy nó cũng có thể tải được cái loa search loa bass 16. Nó là tải tối đa đối với cái điều kiện các bạn cấp nguồn cho nó cái dòng lớn. Còn bạn là dùng cái pin sạc bình thường thì các bạn nên xài 1 tấc 10 cm được rồi. Nó tải vừa phải được rồi. Đó là mình vừa test cho bạn nghe. Thì mình thấy cái mic này nó thích hợp cho bạn ráp loa. Bạn muốn nghe cái âm bass nó trầm thì bạn kết hợp với cái mạch MP3 hoặc mạch nhận Bluetooth tạo thành những cái loa di động, nó sẽ hay cho bạn trải nghiệm âm thanh. Rồi video mình giới thiệu bạn cái mạch khuếch đại 2.1 tới đây kết thúc. Các bạn hãy like và subscribe để ủng hộ kênh mình các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.